Chào các bạn, hôm nay quê em hai mùa mưa nắng, hai thôn nghèo nổi bờ đê, từng lý tre xanh nghiêng nghiêng chiều hè, như nước tranh người tình quê đậm đà. Trái quá trời nha các bạn. Lời ru con tiếng vọng đúng đưa, bắt đầu mấy em mình bắt cá kho ăn cơm nha các bạn. Đây bắt cá. Nước con chút xíu à bắt cá. Đó. Đây là một con cá lóc bắt ở trong cái bồn này nha các bạn. Đó, con ếch nè các bạn, ếch nè. Con ếch, con cá lóc đồ này kia trên nha các bạn. Ếch đó, đó, những chú ếch ngồi. Đó các bạn. Ừ, con ếch đã không? Con ếch kêu quên quạch. Ừ. Đây. Ếch của anh em mình nuôi đó các bạn. Con nuôi ếch nè, con nuôi cá đâu này kia. Rồi nó bắt để lên trên cái hồ này sẵn kẹt không có đồ ăn ăn vậy các bạn ơi. Đó, bây giờ săn quần ra là xuống bắt thôi nha các bạn. Nhưng mà bắt nãy giờ chưa có được con nào các bạn à. Mới được con mà còn cầm cái ấy ghê không? Bắt lên mới bắt cá lóc lên là nấu mà lên cá nấu canh đồ này kia kho rồi ăn cơm nha các bạn. Nó lại dính màu con nữa các bạn ha. Đó. Trung hộ vậy thôi à, nước tới mắt cá chân nha. Mà bắt cũng khó khăn nữa. Bởi vì đâu phải chuyện dễ dàng bắt cá các bạn. Nói bắt cá rồi này kia nói rất là làng, nói rất là dễ. Thực tế bắt thì mới khó nha các bạn. Nước thì tới mắt cá chân. Bắt tới, bắt lùi, bắt tới, bắt lùi. Còn ếch lội sẽ dễ thương không? Mà còn đứa có sẵn trong nó nhóc hết trơn gì mà bắt còn không được lên đủ ăn nữa các bạn. Nói chi mà ao sâu nước cạn. Nước cạn gì bắt còn được chứ nói chi ao sâu nước cả. Về quê không khí trong lành mát mẻ thật các bạn. Cây cối quê hương là chùm khế ngọt cho con trèo hai mỗi ngày. Cuộc sống cũng thoải mái. Quê hương là đường đi học con về gặp bơm vàng bay. Đúng quê hương là con diệu biệt tuổi thơ con thả trên đồng. Các bạn coi mấy chú ếch lội tới lội lui các bạn. Miền Tây quê tôi, miền Tây quê tôi có nhiều con cá, có nhiều con ếch. Sạp. Đã hai các bạn ha. Quá đã các bạn ơi. Cá nè, con ếch nè. Chỉ có thể bắt lên mà ăn thôi. Bạn thấy đã không các bạn? Cá ếch lội lũng bụng nè các bạn đó. Bạn thấy vui không các bạn?
đi săn bắt nha. Đó, quá đã luôn. Hết nó nổi lên vào đó, lỗi đó, lỗi đó. Giết nè, giết nè, giết nè, giết nè. Bắt đầu đang kiếm coi nó nằm ở chỗ nào nè. Giết à. Giết gì còn hụt nữa các bạn. Nói gì mà giết ở dưới sông. Mất cá mất ếch. Thôi chào tạm biệt các bạn nha các bạn. Chúc mình bắt đầy đủ cá trên rồi mình quay cho các bạn. Mời các bạn ăn cơm nha các bạn. Bây giờ mình xuống mình bắt cá tiếp mấy nó rồi các bạn à.